vợ cả đã bị Abu đuổi đi được 3 ngày. Abu cũng chưa từng ra ngoài tìm vợ cả, anh cũng không muốn tiếp tục ở đây. Hôm nay anh định rời đi, nhưng Abu lại lấy lý do con cái bị bệnh để giữ anh lại. Vậy người tốt phải làm sao đây? Khi người quay phim tới, thấy cô bé vẫn ốm yếu nằm dưới đất, trông hoàn toàn không có sức, miệng vẫn gọi tên vợ cả. Người tốt nghe thấy, liền thúc Abu đi tìm cô ấy, nói rằng nếu Abu không đi tìm, thì hôm nay cô sẽ rời đi. Abu nói các con vẫn đang bệnh, nếu người tốt đi rồi anh không lo nổi. Người tốt nói, cô biết anh không chăm được, nên cô mới phải rời đi. Chỉ khi cô đi, Abu mới chịu đi tìm vợ cả. Cô lại hỏi Abu khi nào đi. Nếu đi ngay bây giờ, cô còn có thể giúp chăm thêm một lúc. Nếu để tới chiều, thì cô không giúp được nữa. Cô sẽ đi ngay. Abu nói, cơm đã nấu xong rồi, bảo người tốt ăn xong rồi hẵng nói. Người tốt đồng ý, cô nhấc đồ ăn đã nấu khỏi bếp lò. Abu lại đưa cho cô cái đĩa, bảo cô cho đồ ăn vào đĩa. Abu còn mang cả muối tới, hỏi con gái lớn khi nào thì rắc muối. Cô bảo anh chờ chút, bên ngoài còn lớp vỏ. Rắc muối kiểu gì? Rõ ràng Abu cố ý kiếm chuyện nói. Người tốt bày đồ ăn ra, ngồi xuống đất bắt đầu bóc vỏ. Abu chơi cùng cô con gái nhỏ. Cô bé hôm qua cũng bị cảm, nhưng uống thuốc xong thì khá hơn nhiều. Còn con gái lớn vẫn chưa đỡ, cuộn người nằm dưới đất, trông có vẻ rất lạnh. Abu cũng không để ý tới, còn bốc đồ ăn trong đĩa nếm thử. Abu lại lộ bản chất, lại trở về kiểu lười biếng trước kia. Người tốt nói với anh, sau khi cô đi, hãy chăm sóc tốt cho các con. Abu nói con gái lớn vẫn đang bệnh, nếu người tốt rời đi thì không còn ai chăm sóc nữa. Bảo cô vì các con mà nghĩ lại, đợi các con khỏe rồi hãy đi. Người tốt nói, anh là cha của bọn trẻ, các con phải do anh chăm, cô không thể ở đây mãi. Nếu anh thật sự nghĩ cho con, thì nên sớm đi tìm vợ cả. Nếu vợ cả con ở đây, các con cũng đâu đến nỗi bị cảm. Bảo Abu tự suy nghĩ lại, đừng vô cớ gây khó dễ cho vợ cả nữa. Ăn xong, người tốt nói với Abu, dọn xong việc nhà cô sẽ đi. Nói xong liền đứng dậy dọn dẹp. Abu vào bếp lấy bát, rồi lại sang kho, lấy ít cám cho gà ăn. Người tốt rửa sạch bát đũa, cũng đem đồ ăn thừa cho gà. Dọn xong xuôi, người tốt chuẩn bị đi. Abu lại bảo cô cho con gái lớn uống thuốc. Anh nói mình không biết cho uống. Người tốt đành cầm thuốc tới, bảo con gái lớn đến uống thuốc. Con gái lớn ngồi xuống cạnh cô, nói rằng rất nhớ vợ cả, bảo người tốt đi tìm vợ cả. Người tốt nói với em, cô không biết vợ cả đi đâu, cô cũng nhớ vợ cả, nhưng không biết tìm ở đâu. Bảo con gái lớn nói với Abu, để anh đến nhà mẹ đẻ của vợ cả tìm. Abu lại nói, người tốt đừng đi nữa, bọn trẻ cần cô. Người tốt nói, nếu cô không đi, Abu sẽ không bao giờ đi tìm vợ cả. Nói xong còn dặn con gái lớn, sau khi cô đi, nhớ uống thuốc đúng giờ, ban đêm nhớ đắp chăn, rồi dặn Abu quan tâm con cái hơn, đừng chỉ nghĩ cho mình. Abu nói với cô con gái nhỏ rằng, người tốt sắp đi rồi, sẽ không còn ai chăm sóc nữa. Người tốt nghe thấy, cô nói Abu nên đi tìm vợ cả, vì vợ cả mới là mẹ thật sự của bọn trẻ, đừng nhắm vào cô nữa. Người tốt làm vậy là đúng, phải đối xử với Abu như thế. Chỉ khi cô đi rồi, Abu mới không lo nổi cho con, mới nhớ ra vợ cả tốt thế nào. Người tốt cho con gái lớn uống thuốc xong, thu dọn đồ đạc chuẩn bị rời đi. Abu lại ra giữ cô lại, nói bọn trẻ không rời cô được. Người tốt nói, nếu anh là người cha có trách nhiệm, thì bây giờ phải đi tìm vợ cả, chứ không phải cứ giữ tôi lại. Anh không thấy mình ích kỷ sao? Nói xong liền rời đi. Cô vẫy tay chào cô bé, Abu cũng vẫy tay, nhưng người tốt không để ý, mở cửa rời đi luôn. Người quay phim mang len cho Nasima, là do Nasima chủ động xin, vì trời trở lạnh, cô muốn đan mũ cho các con trai lớn không có tiền mua, đành phải nhờ người quay phim. Nasima nhận len và cảm ơn, rồi đem chăn trong lều ra, vắt lên tường nhà hàng xóm phơi. Cô nói tối qua mưa, không chỉ trong lều bị ướt, mà cả chăn bên trong cũng ướt. Đêm qua họ gần như không ngủ, vì thật sự quá lạnh, đến cả nhiên liệu đốt lửa cũng hết. Người quay phim đã biết từ hôm qua, nên đưa nhiên liệu cho con trai lớn. Cuộc sống của con trai lớn quá chật vật, ngay cả khi vợ cả bị đuổi đi trước đây, cũng chưa từng khổ như bây giờ. Con trai lớn vào lều xem, rồi nói với Nasima, bên dưới lều vẫn còn nước, anh phải nhanh nghĩ cách làm khô lều, nếu không ban đêm lại không ngủ được. Anh liền mang bếp trong lều ra ngoài, gọi Nasima đến giúp, cùng nhau dịch chuyển lều, để ánh nắng chiếu vào. Sau khi dựng lại lều, họ mang cả chăn và quần áo ra, để phơi khô. Có thể thấy tất cả đều đã bị ướt. Con trai lớn thật sự quá khổ, không biết tối qua họ chịu thế nào.
Cuộc sống này của con trai lớn, anh cũng phải chịu trách nhiệm lớn, vì anh thật sự quá lười. Quần áo ướt chất đống rồi mặc kệ, cũng không đem ra phơi. Anh còn không bằng Nasima. Nasima còn biết vắt chăn lên tường. Xong việc cô hỏi con trai lớn, sao hôm nay anh không đi làm? Con trai lớn nói, hôm nay anh không đi, muốn ở lại dọn sân, dọn sạch rác mà xô ra từng ném, chuẩn bị cho việc xây nhà sau này. Nasima nói, họ đã hết tiền, lấy gì mà xây nhà nữa, bảo anh nên đi làm trước. Việc dọn rác để cô làm, không cần anh bận tâm, đỡ cho anh vất vả. Con trai lớn nói, cô đã quá cực rồi, không để Nasima dọn rác nữa, bảo cô đun nước pha trà cho anh, uống xong anh sẽ đi dọn sân. Nasima tuy không mấy vui lòng, nhưng cuối cùng cô vẫn đồng ý. Con trai lớn lười như vậy, không có ai giúp, thì đến bao giờ mới xây được nhà? Cuộc sống của Nasima chẳng có gì để trông chờ, lại gặp người đàn ông không có chí tiến thủ. Con trai lớn thà ở nhà dọn rác, cũng không muốn ra ngoài đi làm. Nasima tuy rất giận, nhưng cũng chẳng còn cách nào khác. Cô rót nước cho con trai lớn, hỏi lý do vì sao anh không đi làm. Con trai lớn nói, họ đã có đất rồi, anh muốn nhanh chóng xây nhà, nên hôm nay không đi làm, muốn dọn sạch sân trước. Nasima nói với anh, dù dọn sân có sạch đến đâu, không có tiền thì cũng không thể xây nhà. Nếu muốn sớm xây được nhà, thì nghe lời cô ra ngoài đi làm. Con trai lớn nói với Nasima, đi làm bên ngoài rất vất vả, thường xuyên bị ông chủ mắng, còn không bằng ở nhà dọn sân. Nasima nghe những lời thiếu chí tiến thủ đó, liền đứng dậy nói với anh, hãy nghĩ cho các con một chút, đừng chỉ nghĩ đến sự thoải mái của mình, để con cái phải chịu khổ. Con trai lớn nói, con cái khổ chỗ nào, chúng ở cùng ông bố chồng trong nhà lớn, bên trong có sưởi ấm, thoải mái hơn chúng ta nhiều. Nasima nghe xong, tức đến không chịu nổi, cô không thèm để ý đến anh nữa, ngồi vào trong lều đan mũ cho các con. Con trai lớn đúng là buông xuôi rồi, thật khiến người ta bực mình. Lee Min-ho chạy tới, thấy con trai lớn và Nasima thì nói nhớ họ, muốn ở chung với họ. Con trai lớn nói với cậu bé, giờ họ đang ở lều, trong lều rất lạnh, không thoải mái như nhà lớn, không thể để cậu bé ở cùng. Lee Min-ho đi tìm Nasima, nói rằng con nhà khác đều ở với bố mẹ, vì sao mình không được ở cùng. Nasima nói với cậu bé, cô cũng rất muốn ở cùng con, nhưng lều quá lạnh, lại không đủ chỗ, đợi xây xong nhà sẽ ở cùng. Lee Min-ho hỏi Nasima, bao giờ thì xây xong nhà? Nasima nói không biết, bảo đi hỏi con trai lớn. Lee Min-ho lại hỏi con trai lớn nói, trong tay không có tiền, không thể xây nhà, bảo cậu bé đợi thêm. Lee Min-ho nói, không có tiền thì đi làm. Con trai lớn nói, anh còn rất nhiều việc phải làm, không thể đi làm, giờ phải đi dọn rác trong sân, bảo Lee Min-ho đừng làm phiền. Con trai lớn đang trốn tránh vấn đề, đến cả con mình cũng không dám đối mặt. Ngay cả con trai ruột cũng không dám đối diện, anh chọn cách né tránh, thà dọn rác trong nhà, cũng không muốn đi làm. Không hiểu anh nghĩ gì, Nasima không muốn ở lều mãi, lại đi gọi con trai lớn, bảo anh đừng nhặt rác nữa, hãy nghĩ cách xây nhà đi. Con trai lớn vẫn nói không có tiền. Nasima nói với anh, cô biết anh không có tiền, nhưng không thể cứ tiêu cực mãi, không đi làm thì tiền đâu ra. Con trai lớn lại lấy cớ đi làm mệt. Nasima nói với anh, nếu đã thấy đi làm mệt, không muốn kiếm tiền xây nhà, thì lên núi nhặt cành cây, dựng tạm cái chòi, ít ra cũng dễ ở hơn cái lều này. Con trai lớn nói không làm được, vì cành cây xây nhà quá nặng, một mình anh không làm nổi, huống hồ đất lại rộng như vậy, phải nhặt bao nhiêu cành cây, anh không đi nhặt, anh thấy ở lều cũng được. Con trai lớn đúng là kẻ nhu nhược, không nghĩ cho mình thì cũng nên nghĩ cho con, chẳng trách lúc nào cũng bị xô ra ức hiếp. Anh thật sự không có chút chí tiến thủ, còn trông chờ người quay phim tiếp tế, thật quá vô dụng. Lee Min-ho lại tới, cứ nhìn con trai lớn đòi ở cùng. Con trai lớn vẫn nói không được, ở đây không đủ chỗ, rồi cầm nhiên liệu đi xử lý rác. Nasima nói, anh chỉ biết né tránh, chưa từng nghĩ cách giải quyết, không biết bao giờ mới ở được nhà. Con trai lớn không trả lời, tiếp tục lo xử lý rác. Người quay phim cũng nói với anh, cứ trốn tránh như vậy không ổn, không thể sống mãi trong lều. Con trai lớn nói, anh cũng muốn nhà lớn, nhưng thật sự không có cách. Giá mà tiền đầu tư trước kia, có thể lấy lại thì tốt biết mấy. Lee Min-ho giúp xếp củi, nói mình có thể giúp làm việc, mong con trai lớn cho ở cùng. Con trai lớn à, anh còn không bằng con mình. Dọn xong rác anh nói tay mình bẩn, gọi Nasima tới rót nước rửa tay. Nasima tức quá không để ý, anh lại gọi Lee Min-ho rót nước, rồi bảo Nasima đừng giận,
nói chuyện xây nhà vẫn còn hy vọng. Ngày mai anh sẽ đi hỏi người quen, xem có bắt được ông chủ đã lừa đầu tư không. Nếu bắt được thì có tiền xây nhà. Anh lại nói với Lê Min Ho, đợi xây xong nhà, sẽ cho cậu bé chuyển qua ở cùng. Lê Min Ho vui lắm, chạy đi tìm Nasima. Con trai lớn đói rồi, bảo Nasima nấu cơm. Nasima bảo anh tự làm, trong nhà chẳng còn gì để nấu. Con trai lớn nói, bánh mì ba mẹ chồng mang hôm qua, vẫn chưa ăn hết, hỏi Nasima để đâu. Nasima bảo anh tự tìm, còn nói hôm nay sẽ ăn hết, xem ngày mai anh làm sao. Soja vẫn còn giận chuyện hôm qua. Cô nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng, sau này không có sự cho phép của cô, không được mang đồ ăn cho con trai lớn. Ai dám mang sẽ bị đuổi đi. Soja nói mình không sai. Bà mẹ chồng này, vì sao mang đồ ăn cho con trai lớn? Nếu còn dám mang, cô sẽ không cho ở nhà lớn. Soja thật quá lộng hành. Ông bố chồng kéo cô lại, nói nhà này không còn phù hợp cho Soja, bảo cô rời đi, muốn lộng hành thì đi chỗ khác. Bà mẹ chồng thấy vậy liền thêm lời, nói với ông bố chồng, hôm nay cô dám gọi tôi như vậy, ngày mai sẽ dám xúc phạm ông, bảo ông đuổi cô đi, cho cô về nhà mẹ đẻ ở lều, để cô nếm lại cảm giác ở lều, xem sau này còn dám lộng hành không. Soja vẫn khăng khăng mình đúng, là bà mẹ chồng sai, cô chỉ nhắm vào bà, chứ không xúc phạm ông bố chồng, bảo bà mẹ chồng đừng thêm lời. Ông bố chồng chỉ vào lều của con trai lớn, nói vì Soja, ông đã đuổi họ ra ở lều rồi. Vậy mà Soja vẫn chưa hài lòng, còn tiếp tục gây chuyện, hỏi rốt cuộc Soja muốn thế nào mới chịu yên. Soja nói với ông bố chồng rằng cô sẽ ở lại đây, nhất quyết không rời đi. Cô đã lấy Abu và con trai lớn và luôn sống ở căn nhà này, dựa vào đâu mà bắt cô đi. Ông bố chồng nói cô suốt ngày gây rối, giờ còn muốn đuổi bà mẹ chồng đi, biết đâu sau này lại đuổi cả ông. Ông bảo bà mẹ chồng lấy giày cho mình, muốn ra ngoài đuổi Soja. Bà mẹ chồng nói với Soja, cô mở miệng là gọi tôi như vậy, tôi là bà mẹ chồng của cô, không phải người để cô xúc phạm. Soja nói, bà mẹ chồng chỉ là người già, căn nhà này sớm muộn cũng là của cô, vì cô trẻ hơn mọi người. Ông bố chồng đuổi Soja ra cửa, Soja né sang một bên, rồi nói với ông, cô chưa từng có ý đuổi ông, bảo ông đừng đuổi cô muốn ở lại chăm sóc ông. Bà mẹ chồng bảo ông đừng tin Soja, ở nhà Soja ngoài ăn uống, chỉ lo cho cặp song sinh, chưa từng chăm sóc ông. Bà bảo ông đi lấy chổi, muốn cùng ông đuổi Soja. Soja lao tới trách bà mẹ chồng kích động, bắt bà im miệng. Ông bố chồng cầm chổi ngăn cản Soja, bà mẹ chồng kéo Soja ra ngoài, nhưng vẫn chưa đuổi được. Soja quay sang nói lời mềm mỏng, nhắc chuyện ông từng ốm, chính cô là người đưa ông đi khám. Ông bố chồng nói với Soja, cô quá lấn tới rồi, nếu không đuổi cô đi vài ngày, cô sẽ không biết ai là người quyết định. Soja nói, từ trước đến nay, ông luôn là người quyết, mọi việc cô làm đều theo ý ông. Ông nói nếu vậy, thì ông yêu cầu Soja rời đi. Soja đóng cửa lại, nói rằng mình sẽ không đi, cô không làm gì sai. Ông hỏi vì sao cô gọi bà mẹ chồng như vậy, và còn muốn đuổi bà đi, đó cũng là ý của ông sao? Bà mẹ chồng bảo đừng nói nhiều nữa, cứ đuổi Soja đi. Soja nhắc lại chuyện trước kia, ông từng nói bà mẹ chồng lớn tuổi, không thể chăm sóc ông, nên để cô thay thế. Ông nói mình không quên, nhưng nói vậy, chỉ để bà mẹ chồng được nghỉ ngơi, ông không cho phép cô xúc phạm bà, càng không cho phép đuổi bà đi. Soja cuối cùng cũng bị răn đe, ông cho rằng cần nghiêm khắc một lần, để cô không tái diễn. Nguyên nhân sự việc là vì Soja xúc phạm ba mẹ chồng, khiến ông tức giận. Ba mẹ chồng vốn đã chịu đựng lâu rồi, chỉ là không dám nói. Hôm nay nhân lúc ông lên tiếng, bà cũng nói rõ thái độ. Ông làm vậy còn để khẳng định quyền quyết định, không cho Soja làm quá, nếu không nghe lời sẽ bị đuổi đi. Soja tỏ ra uất ức, nói việc đuổi con trai lớn là do ông đồng ý, vậy sao còn cho bà mang đồ ăn? Ông nói mình chỉ đồng ý cho họ rời đi, không phải dồn họ vào đường cùng. Việc mang đồ ăn, ban đầu ông cũng không muốn, nhưng sau đó đã nghĩ lại, con trai lớn vẫn là con ông, không thể để họ thiếu ăn. Sau này con trai lớn xây được nhà, ông còn có thể chuyển sang ở, để được chăm sóc tuổi già. Bảo Soja đừng thiển cận, nếu ông dọn đi, căn nhà này chẳng phải của cô sao? Soja nói, con trai lớn sẽ không cho ông qua ở. Ông nói, chỉ cần đừng ép họ quá, ông sẽ có cách, và bảo Soja đừng sang gây chuyện. Ông vẫn đang nghĩ đến chuyện tốt, nhưng không biết rằng, dù con trai lớn có đồng ý, cũng phải đợi xây xong nhà,
Hiện giờ anh ta chẳng có gì, lấy đâu ra nhà để xây, đành để ông chờ vậy. Ông lại nhắc nhở Soja, rồi đưa chổi cho cô, bảo dọn dẹp sân, vì 2 ngày rồi cô chưa dọn. Ông còn dặn, nếu không muốn bị đuổi, thì phải nghe lời. Soja nói, sân chưa bẩn, bẩn rồi dọn cũng được. Ông tức giận, hỏi lại Soja, có phải cô muốn bị đuổi không? Bà mẹ chồng bảo ông đuổi cô. Soja nói, sẽ ghi nhớ chuyện này, sau này sẽ không chăm sóc bà. Nói xong bắt đầu quét sân. Ông dặn thêm, sau này sân phải dọn mỗi ngày, nếu còn thấy rác, ông sẽ nhắc nhở tiếp. Bà mẹ chồng chỉ lá rụng dưới gốc nho, bảo quét chỗ đó trước. Soja làm ngơ, quét theo ý mình. Ông lại tới nhắc, không nghe lời bà mẹ chồng sao, bảo quét dưới gốc nho trước. Hôm nay Soja bị nhắc nhở, nhưng chắc cũng chẳng được lâu, rồi lại đâu vào đó. Con gái lớn ngồi chơi dưới đất, trông khỏe hơn trước nhiều, có vẻ đã khỏi cảm. Abu đang bận nấu ăn, thấy người quay phim đến, anh không kịp quay lại chào, chỉ nói mình đang rất bận, nhờ người quay phim trông con gái lớn. Giờ vợ cả không ở nhà, người tốt cũng đã rời đi, việc chăm con đều do Abu lo liệu. Người quay phim đến chỗ con gái lớn, hỏi vì sao bé nằm xuống. Con gái lớn nói nhớ mẹ, nhờ người quay phim giúp tìm. Abu lấy hành tây từ kho, rồi vội vàng nấu ăn. Người quay phim thấy Abu rất bận, nói chăm con một mình thật vất vả, sao không gọi vợ cả về giúp. Abu nói mình không bận, không cần vợ cả giúp. Anh còn nói vợ cả không ở nhà, cũng là dịp để rèn tay nghề nấu nướng. Người quay phim hỏi, vợ cả đã rời đi mấy ngày, anh không lo sao? Dù sao cô ấy là mẹ các con, ít nhất anh nên biết cô ấy ở đâu. Abu nói, là vợ cả làm điều có lỗi với anh, vì cô ấy không đưa tiền cho anh. Giờ cô ấy đã đi, anh cũng tìm được số tiền giấu đi, anh không cần cô ấy nữa, vậy tại sao phải tìm? Abu còn nói giờ mình có tiền, muốn làm gì cũng được, không cần bị vợ cả quản, anh mong cuộc sống này từ lâu rồi. Người quay phim nói, anh không cần vợ cả, nhưng các con thì cần. Vừa rồi con gái lớn còn nhờ tìm mẹ. Abu nói, bé vẫn chưa khỏe hẳn, khỏi rồi sẽ không tìm nữa. Nếu còn nhớ mẹ, anh sẽ đưa bé lên thành phố chơi, mua đồ ngon cho bé, rồi bé sẽ quên thôi. Abu thay đổi quá nhanh, chắc chắn có nguyên nhân phía sau, hay là Abu thật sự đã quen người khác ở bên ngoài, hoặc đang có ý định như vậy. Dù thế nào thì vợ cả lại là người chịu thiệt. Khi Abu đang nấu ăn, con gái nhỏ chạy tới, nhìn Abu hỏi tìm mẹ, có vẻ bé vừa mới ngủ dậy. Abu nói, mẹ ra ngoài có việc, vài hôm nữa sẽ về, bảo con gái đừng đứng đây, đi tìm con gái lớn chơi. Con gái nhỏ tìm con gái lớn chơi, nhưng con gái lớn không khỏe, nằm dưới đất không chơi cùng. Con gái nhỏ cũng không buồn, ngồi lên chiếc xe đồ chơi tự chơi. Vợ cả không ở nhà bọn trẻ thật tội. Abu cũng quá lạnh lùng, dù chỉ vì con cái, anh cũng nên đi tìm vợ cả. Con gái nhỏ chơi xe một lúc, lại chạy tới tìm Abu, tiếp tục hỏi tìm mẹ. Abu hỏi con sao vậy, có chuyện gì cứ nói. Con gái nói mình khát nước. Abu rót nước cho con, bảo sau này có gì thì nói, đừng chỉ đứng tìm mẹ nữa. Người quay phim lại khuyên Abu, bọn trẻ cần vợ cả, nếu cô ấy ở đây, bọn trẻ đã không bám lấy anh. Cách làm này là không đúng. Giờ anh đã tìm lại được tiền, thì đừng so đo với vợ cả nữa. Cô ấy giữ tiền cũng vì lo cho anh, có lẽ sợ anh đầu tư rồi mất hết, giống như con trai lớn. Abu nói, mình không ngốc như con trai lớn, anh sẽ không đầu tư, chỉ là không muốn giao tiền cho vợ cả giữ. Còn bảo người quay phim đừng xen vào chuyện giữa anh và vợ cả. Con gái nhỏ thấy đồ ăn còn nóng, lại chạy tới gần. Abu sợ con bị bỏng, liền ngăn con lại. Người quay phim nói, Abu thấy chưa, một mình trông con rất nguy hiểm, lỡ con bị bỏng thì sao? Abu nói, sẽ không để con bị sao, anh luôn quan tâm và yêu thương con. Người quay phim nói, không cho con ở với mẹ, mà gọi là yêu thương sao? Nếu Abu còn cố chấp như vậy, sau này anh sẽ không tiếp tế nữa. Bảo Abu suy nghĩ kỹ, ngày mai giờ này anh sẽ quay lại. Nếu Abu vẫn không tìm vợ cả, thì anh cũng không đến nữa. Nói xong người quay phim rời đi. Sáng sớm Soja đã bắt đầu than phiền, nói việc nhà ông bố chồng giao quá nhiều, làm mãi không hết. Cô thật sự muốn thoát khỏi nơi này. Ông nói, nếu Soja rời đi, thì mọi người cũng được yên ổn hơn. Soja nói nếu cô đi, sẽ không còn ai chăm sóc ông. Bảo ông đừng nghĩ đến việc đuổi cô, cũng đừng trông chờ con trai lớn và Nasima, họ sẽ không chăm sóc ông. Vì ông đã đuổi họ ra ở lều, họ đã sinh bất mãn.
sau này ông chỉ còn trông vào cô, đừng trông cậy ai khác, nên bảo ông phải đối xử tốt với cô. Bà mẹ chồng nói, chính Soja bày mưu đuổi họ đi, giờ lại lấy việc chăm sóc ông ra uy hiếp. Soja bảo bà mẹ chồng im lặng, ông lại nói Soja nói đúng, giờ chỉ còn trông cậy vào Soja. Ông bảo bà mẹ chồng nói ít lại, cũng phụ giúp Soja việc nhà, đừng để cô làm hết mọi việc. Bà mẹ chồng nói, Soja đuổi họ đi, thì phải gánh hết việc nhà. Soja lại xúc phạm bà, nói bà là người xấu nhất, rảnh rỗi cũng không chịu giúp. Soja nói chỉ chăm ông, không chăm bà mẹ chồng. Lúc này có người gõ cửa, ông bảo Soja ra mở cửa, là chị dâu của vợ cả, cô đến tìm anh trai vợ cả. Soja hỏi sao lại tìm tới đây, chuyện này liên quan gì, bảo chị dâu đi tìm vợ cả mà hỏi. Chị dâu nói đã tìm rồi, nhưng vợ cả không ở nhà, nghe nói mấy ngày chưa về, nên mới tới đây hỏi thăm, xem vợ cả có ở đây không. Soja nói, dù vợ cả có tới, cũng sẽ bị cô đuổi đi, bảo sau này tìm vợ cả, đừng tới đây nữa, nơi này không chào đón. Soja thúc họ rời đi. Lúc này ông bố chồng bước ra, hỏi chị dâu có chuyện gì. Chị dâu nói, mình tìm vợ cả, rồi kể chuyện không tìm thấy cô, cho ông nghe. Ông nói vẫn luôn hỏi thăm, tin tức của vợ cả và Abu, hôm nay mới rõ ràng, rồi nhờ chị dâu nói chỗ ở của vợ cả. Chị dâu nói vợ cả không ở nhà, chỉ có Abu ở đó, nhưng chỗ ở khá khó tìm, ở làng bên cạnh. Ông cảm ơn chị dâu, nói khi rảnh sẽ qua tìm Abu, rồi hỏi thêm chuyện khác, hỏi vì sao chị tìm chồng. Chị nói vợ chồng cãi nhau, nên về nhà mẹ đẻ, quay lại thì không thấy chồng, chồng đã bán nhà, giờ không còn chỗ ở. Không ngờ tìm chồng không gặp, lại giúp ông biết tin vợ cả và nơi cô đang ở. Hóa ra chị dâu cãi nhau với chồng, đưa con về nhà mẹ đẻ vài ngày, khi quay lại mới phát hiện chồng đã bán nhà, không còn nơi nương tựa, nên đi tìm vợ cả, nhưng vợ cả không có ở nhà, lại tới đây hỏi thăm, không ngờ lại để ông biết được chỗ ở của vợ cả. Ông rất mừng, mời chị dâu vào uống trà nghỉ ngơi. Soja không đồng ý, ông liền nổi giận với Soja, nói chị dâu là khách, lại cho biết địa chỉ của vợ cả, phải mời vào uống trà. Vào phòng khách, ông bảo Soja đi pha trà, rồi hỏi thăm tình hình của vợ cả, hỏi cô sống thế nào, bọn trẻ có ổn không, Abu có đi làm không. Chị dâu nói, vợ cả sống ổn, Abu trước đó vẫn đi làm, gần đây con gái lớn bị cảm, anh ở nhà chăm con, nhưng vợ cả không ở đó. Abu nói, cô ra ngoài rồi, nên chị mới tới đây hỏi. Ông nói với chị dâu, ông đã nhận ra sai lầm, hối hận vì đuổi vợ cả đi, biết cô sống ổn, ông cũng yên tâm, khi rảnh sẽ cùng bà mẹ chồng đi thăm và xin vợ cả tha thứ. Chị dâu nói, nếu sắp tới gặp vợ cả, thì hỏi giúp, xem có gặp anh trai mình không, nếu có gặp, nhờ khuyên anh ấy quay về, bọn trẻ rất cần cha. Ông nói anh trai vợ cả thật quá đáng, bán nhà rồi còn biến mất, không nghĩ cho con cái. Nếu gặp vợ cả, ông sẽ chuyển lời của chị dâu, nói lại đầy đủ. Mọi người trò chuyện thêm, cuối cùng Soja mới pha xong trà, mang ra đặt trước mặt chị dâu, rồi rời đi ngay. Chị dâu biết Soja không chào đón, uống trà xong liền chuẩn bị rời đi. Ông bố chồng và Soja ra tiễn. Soja lại buông lời khó nghe, cô trách chị dâu báo địa chỉ của vợ cả là muốn ông đón vợ cả về để tranh giành căn nhà này, còn hỏi có phải vợ cả sai làm vậy không. Bắt chị dâu nhắn lại với vợ cả rằng căn nhà này là của cô, không ai được bén mảng tới, đừng mơ đến chuyện giành lấy. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào các phần sau.